Trong khi quý vị đang theo dõi những dòng tít nóng hổi về các cuộc tranh luận trên sóng truyền hình hay những dòng trạng thái đầy tranh cãi trên mạng xã hội, thì ở một góc khuất của đại dương, những con tàu khổng lồ chở đầy thuốc nổ đang lẳng lặng tiến về phía Trung Đông. Đừng để những bản tin thời sự 24 giờ đánh lừa thị giác. Thế giới đang đứng trước một bước ngoặt mà lịch sử sẽ phải ghi lại bằng máu và lửa. Có một câu hỏi mà giới tinh hoa tại Washington đang rỉ tai nhau, nhưng tuyệt nhiên không bao giờ xuất hiện trên mặt báo chính thống: Donald Trump đã thực sự ấn định ngày giờ để kết thúc vấn đề Iran hay chưa? Câu trả lời không nằm ở những phát ngôn hùng hồn, mà nằm ở những chuyến hàng âm thầm trong đêm. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc tách một sự thật ít ai biết: tại sao tất cả những gì quý vị nghe thấy về 100 ngẫu hứng hay điên rồ chỉ là một màn kịch được dàn dựng công phu. Nhưng điều đáng sợ nhất vẫn còn phía sau, bởi vì cái đích cuối cùng của ván cờ này không chỉ là Tehran. Quý vị hãy để ý, mỗi khi có biến động tại Trung Đông, các tờ báo lớn như Yonhap News, CNN hay các hãng thông tấn phương Tây lại đồng loạt vẽ lên hình ảnh một tổng thống Mỹ hành xử thiếu tính toán, một kẻ điên cầm trong tay nút bấm hạt nhân. Họ gọi đó là sự ngẫu hứng nguy hiểm. Nhưng hãy dừng lại một chút và suy ngẫm. Đây chính là điểm mà giới quan sát chiến lược gọi là nghệ thuật gây nhiễu. Việc truyền thông hạ thấp Trump, mô tả ông như một người thiếu chiến lược, thực chất lại là một món quà vô giá cho Lầu Năm Góc. Khi đối phương tin rằng đối thủ của mình đang hành động không có quy luật, họ sẽ chủ quan. Nhưng thực tế thì sao? Đằng sau vẻ ngoài có vẻ ồn ào đó là một lộ trình cực kỳ bài bản, được tính toán đến từng mm. Đừng nghe những gì họ nói, hãy nhìn vào những gì họ đang làm. Trong giới quân sự đỉnh cao, có một câu châm ngôn thế này: kẻ thực sự muốn đánh sẽ không bao giờ gào thét trên mặt báo. Và nếu quý vị nghĩ rằng những đợt điều động tàu sân bay rầm rộ ngoài kia là dấu hiệu của chiến tranh, thì quý vị đã lầm. Đó chỉ là diễn show để dọa dẫm. Dấu hiệu chiến tranh đừng nhìn vỏ, hãy nhìn ruột. Vậy đâu mới là dấu hiệu thật sự? Các chuyên gia tình báo quân sự có một quy tắc nằm lòng: ninh thọ xem giò, xem chiến tranh, hãy xem gạo và đạn. Một tàu sân bay có thể ghé thăm một bến cảng để phô trương sức mạnh, nhưng một con tàu chở đạn âm thầm cập bến thì đó là lệnh khai hỏa đã được ký. Điều đáng chú ý mà rất ít tờ báo nhắc đến, kể từ tháng 1, một lượng khổng lồ tàu chở đạn dược và máy bay vận tải hạng nặng C-17 Globemaster đã liên tục thực hiện các chuyến bay đêm đến các căn cứ hậu cần tại Qatar và Kuwait. Đây không phải là khí tài để tập trận. Đây là kho đạn dự trữ cho một chiến dịch cường độ cao. Khi Mỹ bắt đầu di chuyển các kho dự trữ chiến lược, khi những chuyến hàng hậu cần vượt quá mức chi tiêu bình thường hàng năm, thì đó không còn là răn đe nữa. Đó là sự chuẩn bị cho một cú đấm thép. Trump không cần phải gào thét trên Twitter về việc sẽ kết thúc đòn lockout với Iran vào ngày nào. Ông ấy chỉ cần để các tướng lĩnh hậu cần hoàn tất việc đổ đầy băng đạn. Một khi kho đạn đã sẵn sàng, cái bẫy sẽ sập xuống. Nhưng tại sao Mỹ lại quyết liệt đến thế vào lúc này? Tại sao họ không chọn con đường đàm phán như bao đời tổng thống trước đây? Câu trả lời nằm ở một bài học xương máu mang tên Triều Tiên, nơi mà Washington đã phải nếm trái đắng suốt 30 năm qua. Nhiều người sẽ tự hỏi, tại sao Mỹ không ngồi vào bàn đàm phán? Tại sao không dùng ngoại giao để tháo gỡ ngòi nổ hạt nhân tại Iran? Câu trả lời rất đơn giản nhưng lại cực kỳ cay đắng. Washington đã thấm đòn. Suốt hơn 30 năm qua, Mỹ đã rơi vào một cái bẫy lặp đi lặp lại với Triều Tiên. Kịch bản luôn là Bình Nhưỡng hứa hẹn từ bỏ hạt nhân, Mỹ nới lỏng trừng phạt và viện trợ, để rồi sau đó, họ phát hiện ra đối phương vẫn âm thầm làm giàu uranium trong các hầm ngầm sâu dưới lòng đất. Với Donald Trump và những bộ óc chiến lược tại Lầu Năm Góc hiện nay, kiểu hứa lèo đó đã kết thúc. Họ hiểu rằng, đối với những quốc gia coi hạt nhân là lá bài sinh tồn, thì việc ký kết những tờ giấy cam kết chỉ là cách để họ kéo dài thời gian. Vì vậy, mục tiêu của Mỹ ở Iran lần này không phải là một hiệp ước hạt nhân mới. Đừng nhầm lẫn. Mục tiêu thực sự là regime change, hay còn gọi là thay đổi chế độ. Giới quan sát tinh tường đều nhận ra một thông điệp ngầm: chỉ khi chế độ hiện tại sụp đổ, mối nguy hạt nhân mới thực sự chấm dứt. Và để làm được điều đó mà không phải sa lầy vào một cuộc chiến tiêu hao như ở Iraq hay Afghanistan, Mỹ đã chuẩn bị một kịch bản hoàn toàn khác. Một kịch bản mang tên nội công, ngoại kích. Quý vị hãy chú ý đến chi tiết này, vì đây mới là phần khiến cả khu vực chấn động. Mỹ sẽ không dại dột đổ hàng trăm ngàn quân vào đánh trực diện ngay từ ngày đầu tiên. Bài học từ các cuộc chiến trước đã dạy họ rằng chiếm đóng một quốc gia là con đường nhanh nhất dẫn đến kiệt quệ tài chính. Thay vào đó, ván cờ của Trump sẽ bắt đầu từ bên trong lòng nước Iran. Ít ai để ý rằng, những lệnh trừng phạt kinh tế ngặt nghèo nhất lịch sử đang được siết chặt không phải để trả đũa, mà là để tạo ra một nồi áp suất xã hội. Khi nền kinh tế sụp đổ, khi đồng tiền mất giá và người dân rơi vào cảnh bần cùng, đó là lúc mồi lửa được thắp lên. Kịch bản mà Washington đang hướng tới là hỗ trợ vũ khí và thông tin tình báo cho các lực lượng đối lập, tạo ra những cuộc khởi nghĩa vũ trang ngay trong lòng Tehran và các thành phố lớn.
Khi đất nước Iran rơi vào cảnh hỗn loạn, khi chính quyền trung ương mất kiểm soát và rơi vào trạng thái vô chính phủ, đó mới là lúc lưỡi hái thực sự xuất hiện. Lúc này, các lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ và không quân Mỹ vốn đã chờ sẵn tại các căn cứ mà chúng ta vừa nhắc tới ở phần 1 sẽ tràn vào. Nhiệm vụ của họ không phải là chiếm đóng, mà là dọn dẹp. Họ sẽ đánh vào các cơ sở hạt nhân, các trung tâm chỉ huy tối cao và các kho tên lửa trong một chiến dịch chớp nhoáng. Đây không phải là một cuộc chiến tranh kéo dài, mà là một cú đấm triệt hạ vào một cơ thể đã suy yếu từ bên trong. Nhưng câu hỏi quan trọng nhất là khi nào? Donald Trump là một vị tổng thống rất khó đoán định trong các đời tổng thống. Ông ấy không chỉ là một nhà chính trị, ông ấy còn là một người làm truyền thông và kinh doanh đại tài. Mọi hành động quân sự lớn của Mỹ đều phải phục vụ cho một mục tiêu chính trị nội bộ. Nhiều chuyên gia bắt đầu lo ngại rằng thời điểm ngòi nổ này bị kích hoạt đã được ấn định rất rõ ràng trên tờ lịch tại Nhà Trắng. Và dự tính, đó có thể chính là trước kỳ bầu cử giữa nhiệm kỳ vào tháng 11. Một chiến thắng vang dội tại Trung Đông, một sự sụp đổ của kẻ thù lâu đời sẽ là lá bài cử tri không thể cưỡng lại, giúp Trump củng cố quyền lực tuyệt đối. Thế nhưng, nếu quý vị nghĩ rằng Iran là cái đích cuối cùng, thì quý vị đã lầm lớn. Trong ván cờ toàn cầu này, Iran chỉ là một con tốt thí để dọn đường cho một cuộc đối đầu kinh thiên động địa hơn nhiều. Con át chủ bài thực sự mà Mỹ muốn hạ gục đang nằm ở phía đông. Đến đây, có lẽ quý vị đã nhận ra một bức tranh lớn hơn đang dần hiện hữu. Tại sao Mỹ lại chấp nhận rủi ro đẩy Trung Đông vào một cơn địa chấn mới? Tại sao họ lại quyết liệt triệt hạ tầm ảnh hưởng của Iran ngay lúc này? Câu trả lời không nằm ở Tehran, mà nằm ở Bắc Kinh. Trong tư duy chiến lược của Donald Trump và những người theo đuổi học thuyết làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại, Iran chỉ là một mắt xích, một con cờ cần phải được giải quyết dứt điểm để dọn đường cho một cuộc đối đầu mang tính sinh tồn. Trùm cuối thực sự trên bàn cờ này chính là Trung Quốc. Hãy nhìn vào lộ trình mà Washington đang triển khai, quý vị sẽ thấy một sự tính toán cực kỳ tàn khốc và thực dụng. Để có thể giành tay đối đầu trực diện với một siêu cường như Trung Quốc, Mỹ buộc phải dọn dẹp sạch sẽ những rắc rối ở các khu vực khác. Đầu tiên là Venezuela tại Nam Mỹ để bảo đảm sân sau và nguồn cung dầu mỏ. Tiếp đến là Iran để cắt đứt một trong những nguồn cung cấp năng lượng và đồng minh chiến lược quan trọng nhất của Bắc Kinh tại Trung Đông. Ít ai để ý rằng Iran chính là một trạm tiếp liệu khổng lồ cho nền kinh tế Trung Quốc. Bằng cách bẻ gãy Iran, Mỹ không chỉ loại bỏ một mối đe dọa hạt nhân, mà còn gián tiếp giáng một đòn chí mạng vào an ninh năng lượng của Trung Quốc. Khi vòi rồng dầu mỏ từ vùng vịnh bị kiểm soát hoặc bị gián đoạn, Bắc Kinh sẽ rơi vào thế yếu trên bàn đàm phán toàn cầu. Và sau Iran, mục tiêu tiếp theo sẽ là gì? Đó có thể chính là Triều Tiên đang được Trump nhắm tới. Khi không còn sự hậu thuẫn và phối hợp từ trục Iran, Venezuela, Bình Nhưỡng sẽ trở nên cô lập hơn bao giờ hết. Đây có thể là thời điểm Mỹ sẽ dùng sức mạnh tổng lực để buộc Triều Tiên phải lựa chọn, hoặc là thay đổi, hoặc là đối mặt với số phận tương tự. Vậy thì vị thế của Việt Nam trong cơn lốc xoáy này sẽ ra sao? Trong ván cờ xoay trục này, có một quốc gia đang trở thành tâm điểm của mọi sự chú ý. Đó chính là Việt Nam. Khi Mỹ dồn toàn lực về phía Thái Bình Dương để đối đầu với Trung Quốc, vị trí chiến lược của Việt Nam trên Biển Đông và trong chuỗi cung ứng toàn cầu trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nhiều cường quốc buộc phải chú ý đến từng bước đi của Hà Nội. Trong bối cảnh các mồi lửa xung đột có thể bùng phát bất cứ lúc nào, Việt Nam đang đứng trước những cơ hội, nhưng cũng không ít thách thức trong việc giữ vững thế cân bằng quyền lực. Thưa quý vị, thế giới không vận hành bằng những lời hứa ngoại giao hoa mỹ. Nó vận hành bằng sức mạnh, bằng hậu cần và bằng những tính toán địa chính trị lạnh lùng. Việc Trump ấn định thời gian cho Iran không đơn thuần là một cuộc chiến tranh vùng miền. Đó là phát súng hiệu cho một trật tự thế giới mới. Một trật tự mà ở đó, Mỹ muốn khẳng định vị thế độc tôn bằng cách bẻ gãy từng mắt xích trong liên minh của đối phương. Chiến tranh có thể không nổ ra bằng những loạt đại bác ngay lập tức, nhưng nó đã bắt đầu từ những chuyến tàu chở đạn âm thầm trong đêm và những lệnh trừng phạt siết chặt cổ họng nền kinh tế. Câu hỏi lớn nhất lúc này không còn là liệu chiến tranh có xảy ra hay không, mà là khi Iran sụp đổ, liệu Bắc Kinh sẽ đứng yên nhìn đồng minh bị triệt hạ, hay sẽ có một động thái chưa từng có để lật ngược ván cờ? Thế giới có thể đang tiến gần hơn tới một cuộc đối đầu nguy hiểm chưa từng thấy trong lịch sử hiện đại. Và chúng ta, những người quan sát, cần phải tỉnh táo để nhìn xuyên qua màn sương mù của truyền thông. Quý vị nhận định thế nào về diễn biến này? Liệu kịch bản nội công, ngoại kích của Mỹ tại Iran có thực sự thành công, hay nó sẽ châm ngòi cho một cuộc thế chiến mới? Hãy để lại ý kiến của quý vị dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận. Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin chiến lược đặc biệt hôm nay. Đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ những phân tích sâu sắc tiếp theo.